Quý vị và các bạn thân mến, Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm là một tấm gương chói sáng, luôn hết lòng giúp đỡ mọi người, thực hiện đúng theo những lời căn dặn của Đức Phật. Ngay từ thuở nhỏ, Sư Bà đã có một tấm lòng từ bi, bác ái. Khi đến tuổi trưởng thành, ngoài công việc chính của mình, Sư Bà luôn tham gia những chương trình thiện nguyện để được giúp đỡ những người khốn khó. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về cuộc đời và đạo nghiệp của Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm, rất được đông đảo ni sư và Phật tử quý mến, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Đôi nét về tiểu sử Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm. Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm có thế danh là Nguyễn Thị Ni, pháp húy là Hải Triều Âm, pháp tự là Đại Thành, pháp hiệu là Bác Tế Từ Hòa. Sư Bà sinh vào năm 1920 tại tỉnh Hà Đông xưa, nay thuộc thành phố Hà Nội, nước Việt Nam. Vì mang trong người hai dòng máu Việt, Pháp, nên ngoài tên tiếng Việt là Nguyễn Thị Ni, Sư Bà còn được đặt tên tiếng Pháp là Eugenie Catherine. Song thân phụ mẫu của Sư Bà là cụ ông Etienne Catherine và cụ bà Nguyễn Thị Đắc. Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm sinh ra trong một gia đình rất mẫu mực, nền nếp gia phong mang đậm nét văn hóa của người Đông Á, kết hợp cùng với tri thức, lịch sự, phóng khoáng mang đậm nét văn hóa của người châu Âu. Chính vì vậy mà trong tâm trí Sư Bà đã hình thành một tính cách sống đạo đức, khuôn phép, cương trực và rất lễ nghi. Ngay từ thuở nhỏ, Sư Bà Hải Triều Âm được bố mẹ cho học hành đầy đủ và đến nơi đến chốn. Sau khi lấy xong bằng tốt nghiệp Diplôme d'études primaires supérieures, Sư Bà liền thực hiện ước mơ của mình bấy lâu, đó chính là làm một cô giáo viên dạy học. Ngay khi còn làm công việc giảng dạy, Sư Bà đã biểu lộ lòng từ bi, bác ái hiếm người có được. Ban ngày Sư Bà dạy học, ngoài thời giờ thì Sư Bà sẽ vào các bệnh viện, vào trại trẻ mồ côi và viện dưỡng lão để giúp đỡ, động viên, an ủi những mảnh đời bất hạnh. Sư Bà Hải Triều Âm có cơ duyên được biết Phật Pháp là do Sư Cụ Thích Tuệ Nhuận. Bài Pháp đầu tiên mà Sư Bà được nghe Sư Cụ giảng tại chùa Quán Sứ đó là Phẩm Quán Âm Quảng Trần và Chương Đại Thế Chí niệm Phật trong Kinh Lăng Nghiêm. Sau khi lãnh hội được sự vi diệu của Phật Pháp đem lại niềm an vui cho mọi người, Sư Bà đã in những cuốn kinh nhỏ để phân phát cho những Phật tử tới chùa tụng kinh hàng ngày. Sư Bà Hải Triều Âm quy y Tam Bảo với Đại Lão Hòa Thượng Thích Mật Ứng, được Hòa Thượng đặt pháp danh cho Sư Bà là Hải Triều Âm. Sư Bà sau đó đã thành lập gia đình Phật tử, mở các hội trưởng lão, thanh thiếu niên, nhi đồng ở Hà Nội, Hải Phòng. Ngoài ra, Sư Bà Hải Triều Âm còn nhận viết bài cho tòa báo Bồ Đề của Sư Cụ Thích Tuệ Nhuận, lấy bút hiệu là Thích Nữ Cát Tường Lan. Các bài pháp của Sư Bà viết rất thực tế, đưa Phật Pháp vào tư tưởng thanh thiếu niên thời bấy giờ, góp phần hoàng dương Phật Pháp. Năm 29 tuổi, sau khi đã thâm ngộ lẽ vô thường, dù phước thiện thế gian có hay đến đâu cũng không thể đưa đến giải thoát. Sư Bà Hải Triều Âm chính thức xuất gia với Đại Lão Hòa Thượng Thích Đức Nhuận ở chùa Đồng Đắc tọa lạc tại thôn Đồng Đắc, xã Đồng Hướng, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Sư Bà được y chỉ và thọ giới với Sư Cụ Tịnh Uyển, chùa Thanh Xuân tọa lạc tại phố Phùng Khoang, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đến năm 1954, vâng lời bổn sư Hòa Thượng đi di cư vào Nam, Sư Bà Hải Triều Âm nhập chúng ni trường ở chùa Dược Sư tại phường Lê Quang Định, phường 11, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Khi này Sư Bà vừa phải lo tu học, vừa hầu hạ mẹ già bị bệnh bán thân, vừa phải lãnh việc chuyên giảng dạy cho chúng Phật tử. Sư Bà là người tinh trì giới luật, nghe kinh Kim Cang lãnh ngộ được tông chỉ niệm Phật. Sư Bà tiến hành tu quán tứ niệm xứ để khai tuệ giác tỉnh, sở đắc về bộ kinh Lăng Nghiêm để khai tri kiến Phật. Sau khi thân mẫu qua đời, Sư Bà vì muốn báo hiếu công ơn mẹ, thấy rằng không gì bằng công đức tu hành. Sư Bà Hải Triều Âm nhập thất 5 năm chuyên tâm niệm Phật ở chùa Vạn Đức, tại số 234, đường Tô Ngọc Vân, phường Tam Phú, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Sau này Sư Bà chuyển về thôn Phú An, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, nhập thất 7 năm liền tại ngôi tịnh thất nhỏ Linh Quang, những mong nhập niệm Phật Tam Muội. Năm 1970, tại Thiền viện Trơn Không, thành phố Vũng Tàu, Đại Lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ mở lớp tu thiền trong 3 năm. Sư Bà là một trong những vị được Đại Lão Hòa Thượng chiêu sinh vào nhập lớp tu khóa đầu. Sư Bà Hải Triều Âm muốn theo học thiền để hỗ trợ cho công hạnh tu pháp môn tịnh độ. Sau một thời gian bái sư tu tập, Sư Bà đã chứng đắc được tôn chỉ chi vọng vọng tan, đó chính là tứ niệm xứ quán hạnh. Sự đức độ, từ hòa, khiêm nhường của Cố Đại Lão Sư Bà Hải Triều Âm. Đối với đại chúng, Sư Bà Hải Triều Âm là người vô cùng khiêm cung, giản dị, từ hòa. Nhưng Sư Bà lại là một nhà tu hành rất nghiêm khắc. Sư Bà dẫn dắt đại chúng vào đúng khuôn khổ giới luật, nội quy. Sư Bà chuyên sửa chữa những xấu ác, nhưng bao dung những lỗi lầm trì cốt cho đại chúng thành những bậc pháp khí trong Phật Pháp. Sư Bà Hải Triều Âm luôn một lòng lo cho đại chúng, từ tinh thần đến vật chất, không quản sức khỏe thời gian.
tận tình từ đời sống tạm thời vô thường tới cuộc sống đạo vị ở kiếp tương lai, đều được lợi ích vĩnh viễn. Suốt ngày trọn đêm, sư bà luôn trong bổn phận tự giác giác tha, không giờ phút nào sư bà nghỉ ngơi. Khi sư bà Hải Triều Âm còn ở chùa Liên Hoa, số 466, đường Lê Quang Định, phường 11, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, đại chúng đổ về học pháp rất đông. Sư bà đã biên soạn toát yếu lại những bộ kinh Phật như Kinh Hoa Nghiêm, Kinh Bát Nhã, Kinh Lăng Nghiêm, Kinh Pháp Hoa, Luật Tỳ Kheo Ni. Lời văn giản dị, xác thực để học chúng dễ nắm được yếu chỉ của kinh luật. Mắt đeo kính, dưới ánh đèn dầu, sư bà Hải Triều Âm miệt mài đọc sách dịch kinh. Từng bộ kinh văn chữ Hán dày cộm xếp từng chồng, đối với tuổi già thật mỏi nhọc, nhưng sư bà vẫn hết sức cố gắng cặm cụi dịch sang Việt ngữ để thế hệ hậu lai có sách học tập. Hiện nay sư bà đã biên dịch, biên soạn, toát yếu gần 100 đầu sách các loại để phục vụ mục đích tu học của đại chúng. Những thành tựu đạt được trong cuộc đời tu hành của cố đại lão sư bà Hải Triều Âm. Từ hoài bi nguyện độ sanh không bỏ, tại nơi đây sư bà Hải Triều Âm bắt đầu độ chúng, lúc đó chỉ có vài chục người. Sau một thời gian sư bà đã thành lập được tất cả 9 ngôi chùa to, nhỏ đó là: 1. Chùa Dược Sư, 2. Chùa Hương Sen, 3. Chùa Linh Quang, 4. Chùa Bát Nhã. Cả 4 ngôi chùa này đều được tọa lạc tại thôn Phú An, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng. 5. Chùa Liên Hoa, tọa lạc tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng. 6. Chùa Lăng Nghiêm, tọa lạc tại thôn Ninh Thiện, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng. 7. Chùa Dược Sư 2, được tọa lạc tại chân đèo Bảo Lộc, cạnh quốc lộ 20, tổ dân phố 1, thị trấn Đạm Di, huyện Đạ Hu Oai, tỉnh Lâm Đồng. 8. Chùa Ni Liên. 9. Chùa Viên Thông. Tất cả đều đủ các căn cơ, già trẻ, lớn bé cho đến người tàn tật và trẻ mồ côi, sư bà Hải Triều Âm đều đưa tay tế độ, mong rằng tất cả đều được kết duyên với Phật Pháp. Chính nhờ công đức và tấm lòng từ bi của sư bà mà chúng Phật tử quy y thì không biết bao nhiêu mà kể. Cố đại lão sư bà Hải Triều Âm là tấm gương sáng của một bậc trưởng lão ni, cả đời một lòng tôn kính Phật, Pháp, Tăng, cho dù gặp bất cứ hình tượng Phật nào sư bà đều cung kính đảnh lễ. Đồng thời sư bà còn rất tận tình học Pháp, nghiên cứu, truyền bá giáo Pháp của nhà Phật. Đối với chư Tăng ni, sư bà cũng rất khiêm cung, kính trọng, luôn dạy hàng đệ tử sống lục hòa, trên kính dưới nhường, suốt đời phải thực hành bát kính Pháp, lấy giới định tuệ làm sự nghiệp chính của mình, là nơi quy ngưỡng của đông đảo đại chúng. Đại lão sư bà Hải Triều Âm đã an nhiên thu thần thị tịch vào lúc Chính Ngọ, ngày 24 tháng 6 năm Quý Tỵ, tức 11 giờ 56 phút, ngày 31 tháng 7 năm 2013 tại ngôi chùa Dược Sư, được tọa lạc tại thôn Phú An, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng. Cố đại lão sư bà Hải Triều Âm đã trụ thế 94 năm và tròn 60 năm tuổi đạo. Việc sư bà đã ra đi để lại muôn vàn tiếc thương của đông đảo chư Tăng ni, Phật tử cả trong và ngoài nước. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.